Và để cho buồn cho gia đình, nên linh cùng xin gửi đến cho bài thơ cổ đi cầu nguyện đến hồn của mẹ được siêu thoát về Tây Phương Cực Lạc. Biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phụ kinh công. Dạ, anh em cảm ơn chú và gia đình rất nhiều.